Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Bảy ngày 7 tháng 3 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Mỹ giữ tàu hàng, Bắc Triều Tiên mua tàu Việt Nam thay thế. Hồi năm ngoái, sau khi nắm được quyền kiểm soát một trong những tàu chở hàng lớn nhất của Bắc Triều Tiên, chính phủ Mỹ nói rằng mất mát lớn này sẽ gây gián đoạn đáng kể cho khả năng của Bình Nhưỡng thách thức cấm vận và tiếp tục xuất khẩu các mặt hàng cấm như than đá, món hàng mang lại nhiều lợi nhọc nhất cho Bắc Triều Tiên. Và Triều Tiên bây giờ đã sắm một chiếc tàu khác để thay thế, đó là chiếc tàu hàng trọng tải 16.000 tấn của Vinalines, tên là Fortuna, đã được Tổng Công ty Hàng hải Việt Nam Vinalines bán vì lý do khó khăn tài chính vào năm 2018, và điều này đang được quốc tế theo dõi chặt chẽ. Đây là hình ảnh con tàu Vinalines Fortuna có trọng tải 26.000 tấn được Vinalines giao bán đấu giá vào đầu năm 2018 với giá khởi điểm là 2,45 triệu đô la, chỉ bằng 1/10 so với giá mua vào là 20,7 triệu đô la. Con tàu Vinalines Fortuna nay được gọi là Thekpong, có nghĩa là hòa bình, và đang hoạt động dưới lá cờ của Bắc Triều Tiên từ ít nhất tháng Giêng năm nay, khi con tàu phát tín hiệu nhận dạng gần cảng Nampo ở bên bờ Tây của Bắc Triều Tiên. Chiếc tàu này đã bị nêu tên trong một phúc trình mới về các hoạt động hàng hải năng động của Bắc Triều Tiên, bất chấp nỗ lực của Mỹ và đồng minh trong 2 năm qua nhằm bóp nghẹt huyết mạch kinh tế của Bắc Triều Tiên qua lệnh cấm vận. Các cố gắng quốc tế nhằm tăng áp lực đối với lãnh tụ Kim Jong-un đã gặp phải bế tắc trong những tháng gần đây, khi cả Trung Quốc lẫn Nga đều hối thúc việc nới lỏng cấm vận, với lập luận cho rằng các nạn nhân phải hứng chịu hậu quả nặng nề nhất của các biện pháp cấm vận là người dân thường. Các nhà phân tích của Viện Nghiên cứu Royal United Service, một thích thác của Anh, đã dùng tín hiệu vô tuyến của tàu và hình ảnh vệ tinh để xác định rằng kể từ tháng 10 năm ngoái, các tàu chở hàng do Bắc Triều Tiên kiểm soát đã thực hiện ít nhất là 175 chuyến hải trình đến Chusan, thành phố ven biển của Trung Quốc gần Thượng Hải. Trong số đó, nhiều tàu vận chuyển than, món hàng mang nhiều lợi nhuận nhất cho Bắc Triều Tiên hiện nay. Và một số lô hàng đã được giao trong những tuần gần đây cho thấy mặc dù Triều Tiên đã siết chặt biên giới trên bộ với Trung Quốc và cắt hầu hết các thương mại để tự bảo vệ chống lại dịch viêm phổi cấp virus corona gây ra, thì Bắc Triều Tiên vẫn tiếp tục sản xuất sản phẩm và xuất sang Trung Quốc than đá và nhiều sản phẩm khác bằng đường biển. Đây là hình ảnh hai nhà lãnh đạo Hoa Kỳ và Bắc Triều Tiên đã gặp nhau ở Hà Nội, được xem là một thất bại có nhiều mức độ, một phí phạm thời gian, năng lực và tài nguyên, bởi vì cấp lãnh đạo cao nhất của hai bên bất đồng về những nguyên tắc cơ bản nhất. Triều Tiên bị cấm xuất khẩu than đá, thép hoặc chì. Bằng cách ngăn Triều Tiên không cho xuất khẩu hàng hóa, Hoa Kỳ và các đồng minh đã tìm cách áp lực lên ông Kim Jong-un chấp nhận thương lượng để chấm dứt chương trình vũ khí hạt nhân của nước ông. Bình Nhưỡng vẫn giữ thái độ thách thức. Hôm thứ Hai tuần này, Triều Tiên đã thực hiện một cuộc thử nghiệm tên lửa đầu tiên của họ trong năm 2020. Trung Quốc phủ nhận rằng Bắc Kinh đã tạo điều kiện cho phép Triều Tiên vi phạm các lệnh trừng phạt quốc tế. Bộ Ngoại giao Trung Quốc không đáp ứng yêu cầu bình luận nào của tờ Wall Street Journal cho bài viết này. Các cuộc gọi đến văn phòng đại diện của Bắc Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc cũng không được trả lời. Wall Street Journal cho biết thêm rằng họ đã gọi tới Tổng Công ty Hàng hải Việt Nam Vinalines để hỏi về vụ mua bán tàu cho Triều Tiên, nhưng cũng không được đáp ứng. Hồi tháng 2 năm 2018, Vinalines Fortuna được Vinalines giao bán với giá ban đầu khởi điểm là 2,4 triệu đô la. Mức này chỉ bằng 1/10 so với giá lúc mua vào là 20,7 triệu đô la. Vào hồi tháng 5 năm 2019, Mỹ đã lần đầu tiên bắt giữ một tàu chở hàng của Bắc Triều Tiên mà được cho là đang vận chuyển than bất hợp pháp, vi phạm lệnh trừng phạt của Mỹ và Liên Hợp Quốc. Đây là hình ảnh tàu White Hornet bị Indonesia bắt giữ vào tháng 4 năm 2018. Con tàu có tên White Hornet tải trọng 17.000 tấn, khi ấy
đang vận chuyển 25.000 tấn than trị giá khoảng 3 triệu đô la. Ban đầu bị Indonesia bắt vào hồi tháng 4 năm 2018 theo một lệnh tịch thu do dân sự bất thường của Mỹ. Con tàu hiện thuộc quyền sở hữu của Mỹ và hiện đang tiếp cận lãnh hải của Mỹ để tiến về quần đảo Samoa thuộc Mỹ. Mỹ đã đệ trình lệnh bắt đối với con tàu bị niêm phong này từ tháng 7 năm 2018. Bộ Tư pháp Mỹ cho biết vào thời điểm thu giữ con tàu không liên quan gì đến các vụ phóng thử tên lửa của Bắc Triều Tiên. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhất trí tăng cường các lệnh trừng phạt đối với Triều Tiên kể từ năm 2006 nhằm bóp nghẹt sự tài trợ cho các chương trình tên lửa đạn đạo và hạt nhân của Bình Nhưỡng. Cấm xuất khẩu các mặt hàng như than, sắt, chì, dệt may và hải sản. Đóng cửa nhập khẩu dầu thô và các sản phẩm từ dầu mỏ đã qua tinh chế. Tuy nhiên, các quan sát viên của Liên Hợp Quốc hồi tháng 3 đã báo cáo rằng Bình Nhưỡng vẫn tiếp tục thách thức các lệnh trừng phạt này thông qua sự gia tăng đáng kể trong trao đổi sản phẩm dầu mỏ và than đá. Tại cuộc họp báo tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Đại sứ Triều Tiên Kim Jong-un đã gọi đó là hành động ăn cướp phi pháp và vi phạm quyền của họ. Ông nói, chúng tôi xem con tàu là một phần lãnh thổ, nơi chủ quyền quốc gia cần được thực hiện đầy đủ, ông Kim cho biết. Mới đầu vào năm 2020, báo Vietnamnet của Việt Nam đã đăng một loạt hình ảnh với bài viết Việt Nam lần đầu tiên công khai tên lửa đạn đạo Scud mạnh nhất Đông Nam Á, nhưng tên lửa đạn đạo này thực chất là mua của Bắc Triều Tiên từ năm 1988. Đây là hình ảnh tên lửa đạn đạo Hwasong 6, được dịch ra là Hỏa Tinh 6, còn có tên gọi là Scud C mà Việt Nam mua của Bắc Triều Tiên. Việt Nam là quân đội đầu tiên và cũng là duy nhất cho tới thời điểm này ở Đông Nam Á có tên lửa đạn đạo chiến thuật trong biên chế. Pháo binh Việt Nam với khả năng tung đòn tấn công tầm xa hàng trăm km thực sự là một lực lượng đáng gờm trong khu vực khi sử dụng những quả tên lửa này. Báo cáo của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, viết tắt là SHIPRI, cho biết trong năm 1998, Việt Nam đã tiếp nhận từ Triều Tiên 25 quả tên lửa đạn đạo tầm ngắn Hỏa Tinh 6. Hỏa Tinh 6 Scud C là loại tên lửa đạn đạo chiến thuật tầm ngắn, nhiên liệu lỏng, một giai đoạn do Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sản xuất. Nó là biến thể nâng cấp từ Hỏa Tinh 5 phiên bản E-15 Scud của Liên Xô trước đây. Triều Tiên bắt đầu cải tiến nhằm nâng tầm bắn của tên lửa Hỏa Tinh 5 vào năm 1988. Với vài thay đổi nhỏ, đến năm 1989, công việc đã hoàn thành, dẫn đến một loại tên lửa mới ra đời được định danh là Hỏa Tinh 6. Hỏa Tinh 6 đã bắn thử nghiệm vào tháng 6 năm 1990. Nhờ thu được kết quả tốt, nó chính thức đi vào sản xuất hàng loạt trong năm 1991. Do trang bị hệ thống dẫn đường tiên tiến đi kèm động cơ hiệu suất cao mà sai số vòng tròn xác suất của Hỏa Tinh 6 rút xuống chỉ còn 50 m, trong khi tầm bắn tăng vọt lên 700 km so với 300 km trước đó. Và mới đây, trang web báo điện tử của Đảng Cộng sản Việt Nam có bài đăng truyền thông Triều Tiên ca ngợi mối quan hệ gắn bó với Việt Nam. Đây là hình ảnh, một trong rất nhiều hình ảnh mà nhiều phụ nữ Triều Tiên là những quân nhân đã đồng thời khóc òa lên vì sung sướng khi được trực tiếp gặp mặt Chủ tịch Kim Jong-un của họ. Ngày 13 tháng 11 năm 2019, tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, đã đăng bài viết ca ngợi mối quan hệ gắn bó và thân thiết với Việt Nam, vun đắp qua nhiều thập niên hợp tác trong cuộc chống chủ nghĩa đế quốc và theo đuổi chủ nghĩa xã hội. Bài xã luận trên của tờ Rodong cho rằng trong những năm gần đây, mối quan hệ giữa Việt Nam và Triều Tiên đã được thắt chặt, với cột mốc là chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un sang Việt Nam vào đầu năm 2019. Đây cũng là chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo Triều Tiên đến Việt Nam trong 55 năm qua. Và báo nói, lập trường kiên định, Đảng và Nhà nước Triều Tiên là xây dựng các mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai quốc gia theo ý nguyện của các nhà lãnh đạo tiền bối và thúc đẩy quan hệ song phương từ thế hệ này qua thế hệ khác. Nhân dân Triều Tiên trân quý mối quan hệ với Việt Nam dựa trên tinh thần luôn hợp tác và hỗ trợ lẫn nhau trong sự nghiệp chống chủ nghĩa đế quốc vì độc lập chủ nghĩa xã hội, tờ London đã viết như vậy.
Và theo bài báo, nhân dịp sang Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh lần thứ 2 với Tổng thống Mỹ Donald Trump vào cuối tháng 2 năm 2019, Chủ tịch Kim Jong-un đã gặp gỡ nhiều lãnh đạo cấp cao của nước chủ nhà, đồng thời bày tỏ hy vọng thúc đẩy các quan hệ hợp tác và trao đổi với Việt Nam trong mọi lĩnh vực. Đây là hình ảnh Tổng Bí thư Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Phú Trọng tiếp đón Chủ tịch Kim Jong-un tại Hà Nội vào thời gian đó. Từ những nền tảng được vun đắp sau chuyến thăm Việt Nam của nhà lãnh đạo Kim Jong-un vào trong bối cảnh hai nước chuẩn bị kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao song phương vào năm 2020. Việt Nam và Triều Tiên đã tăng cường trao đổi trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Tháng 6 năm 2019, truyền thông nhà nước Triều Tiên đã đưa tin về Việt Nam bàn giao lương thực viện trợ cho Triều Tiên. Tiếp sau đó, vào tháng 9 năm 2019, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã gửi điện mừng Quốc khánh Việt Nam, trong đó đặt kỳ vọng vào việc vun đắp các mối quan hệ gắn kết hơn với Việt Nam. Mừng chuyến thăm Việt Nam của nhà lãnh đạo Kim Jong-un vào tháng 4 năm 2019, Triều Tiên đã phát hành mẫu tem mới thể hiện quốc kỳ hai nước cùng những thông tin về sự kiện này. Mẫu tem in hình quốc kỳ Việt Nam và Bắc Triều Tiên, bên dưới là hình khuê văn các cùng quốc hoa của hai nước là hoa sen và hoa mộc lan. Trên tem còn có nhiều dòng chữ ghi bằng tiếng Triều Tiên và tiếng Anh như chuyến thăm hữu nghị chính thức của lãnh đạo tối cao Kim Jong-un đến nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam vào ngày từ mùng 1 đến mùng 2 tháng 3 năm 2019 và quan hệ hữu nghị Triều Tiên Việt Nam. Và Việt Nam và Bắc Triều Tiên là hai đất nước có cùng thể chế chủ nghĩa cộng sản, sai lầm và lỗi thời như nhau. Người dân ở cả hai nước này không được hưởng các quyền căn bản nhất của con người như tự do báo chí, tự do biểu đạt, tự do bầu cử và nhiều quyền căn bản khác. Tất cả những điều đó dẫn đến việc đất nước này ngày càng tụt hậu, người dân ngày càng thêm khó khăn và đau khổ. Họ đã, đang và vẫn tiếp tục bỏ xứ ra đi, sang tới những nước dân chủ, tự do để mưu cầu cuộc sống tốt đẹp hơn nơi quê nhà. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa, Thời báo.de ngày hôm nay thứ Bảy ngày 7 tháng 3 năm 2020. Các bạn hãy chia sẻ video này cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất, trung thực nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa, Thời báo.de. Chào các bạn.